đầu tiên chúng ta tới thăm là thành phố Gostomel. Đây là thành phố có sân bay Antonov, nơi có cái máy bay lớn nhất thế giới cũng tên là Antonov. Và trong những ngày đầu chiến tranh thì quân đội Nga đã tới chiếm đóng sân bay này, và sau đó chiếc máy bay lớn nhất thế giới này cũng bị phá hỏng. Hiện nay thì chiếc máy bay này cũng đã được mang ra khỏi đây, và sân bay Antonov nằm ở căn cứ liên quan đến quân sự, do vậy mà rất tiếc là không được tới thăm. Thành phố Gostomel cũng là một trong những cái điểm trọng yếu trong cái quá trình tiến quân của quân đội Nga. Cái khu này bây giờ vẫn còn rất tang hoang như thế này, và đây có thể nói là nơi đầu thành phố. Và khi quân đội Nga vào đây thì chắc chắn ở đây đã diễn ra những cái cuộc giao tranh hết sức là quyết liệt. Những cái dấu vết nó để lại tôi nhìn thấy rất là rõ. Các vết đạn, vết bắn nhau. Đây đã từng là một khu chợ, và bây giờ chỉ là còn một đống đổ nát. Đây là toàn cảnh bên trong cái khu chợ mà đã bị phá hủy. Và cái trạm xăng này cũng bị cháy rụi, và bây giờ khó có thể nhận ra đây đã từng là một trạm xăng. Đây các bạn xem tất cả những cái dấu ấn của những cuộc giao tranh đã diễn ra và sự hủy diệt của chúng. Đây khắp nơi vẫn còn có những đống đổ nát. Và có một điều đặc biệt rằng là ở trên các con phố có rất nhiều những cái vết như thế này. Thực ra mình cũng không biết xác định đây là cái vết gì. Đấy chắc chắn là không phải tên lửa, chắc khả năng chỉ là đạn thôi. Còn rất nhiều. Ban đầu cứ tưởng là đường hỏng nhưng không phải, tại vì nhiều vết rất là giống nhau. Khả năng là do bị một loại vũ khí nào đó gây nên. Rất là tang thương. Cả những này tan tác. Đây đã từng là một cửa hàng bán đồ ăn cho thú vật. Còn bên này là một nhà hàng đồ nướng và barbecue. Và bây giờ là tất cả những gì còn động lại của những cái cơ sở này. Gostomel là một thị trấn rất là nhỏ, chỉ có một vài con phố chính, và nếu đi dọc con phố này thì chúng ta sẽ tới được thị trấn tiếp theo. Lát nữa chúng ta sẽ tới đó thăm. Ngay bên cạnh đây là bìa rừng, và bên trong này còn có rất nhiều các ngôi nhà bị phá hủy. Để so sánh cho các bạn xem những ngôi nhà mà không bị ảnh hưởng bởi cuộc chiến tranh. Còn bên này là những ngôi nhà bị ảnh hưởng. Cả một khu phố này đều bị hỏng hết nhà. Các ngôi nhà này bị phá hủy nặng nề.
Và bây giờ không còn ai sống trong đó nữa. Cả cái dãy phố này đều bị phá hoại. Và toàn bộ những ngôi nhà này cùng cả một cái dãy phố đều bị phá hủy. Một ngõ nhỏ trông rất là thanh bình và đẹp đẽ. Tuy nhiên, hai bên toàn là những dấu vết của chiến tranh. Ở đây có nhiều dãy nhà san sát nhau và được ngăn cách bởi một con ngõ như thế này. Và ở mỗi cái ngõ này thì có một nửa số nhà đều bị phá hủy nặng nề như thế này. Ở nơi đây đã từng là một con phố rất là thanh bình, có thể trẻ em nô đùa, mọi người ra đây ngồi nói chuyện, tại vì xung quanh đây phong cảnh rất là đẹp. Tuy nhiên khi đi thăm căn phố này trong tình trạng như này thì đúng là phải nói thật các bạn là không biết cảm giác như nào, không biết diễn tả cảm giác của mình như thế nào nữa. Đang là mùa anh đào thì rất là nhiều. Ngay đằng trước những ngôi nhà bị phá hủy nặng nề này có một cây anh đào. Ngôi nhà nào không bị phá thì bị bắn nham nhở, đẩy các cái đạn như thế này. А что там убрали просто? Bucha là thành phố lớn hơn thành phố Gostomel một chút. Cũng là một trong thành phố bình thường như rất nhiều thành phố khác ở Ukraine. Tuy nhiên thành phố này lại gây được sự chú ý của dư luận toàn thế giới trong thời gian đầu của chiến tranh, khi tại nơi này xảy ra những cuộc giao tranh đẫm máu của quân đội Ukraine nhằm ngăn chặn bước tiến của quân đội Nga. Phố Vaksana có lẽ con phố nổi tiếng nhất ở thành phố Bucha này, tại vì nơi đây đã xảy ra những cuộc giao tranh đẫm máu trong cái thời kỳ đầu của cuộc chiến tranh. Và chính đoạn phố này là nơi xảy ra những cuộc giao tranh quyết liệt nhất trong cái trận đánh ở Bucha giữa quân đội Nga và quân đội Ukraine. Và kết quả của cuộc giao tranh này là những hình ảnh ở bãi chiến trường ngổn ngang mà chúng ta thấy được từ năm ngoái qua những hình ảnh như thế này. Và như bạn thấy thì cho tới ngày hôm nay hầu như không còn cái dấu vết nào của cuộc chiến tranh này nữa trên phố này.
Ngay sau thành phố Bucha là thành phố Irpin. Irpin là thành phố nối liền với thủ đô Kiev. Và trong những ngày đầu ở thành phố này cũng xảy ra rất nhiều sự kiện đáng chú ý, và bây giờ chúng ta sẽ đến đó để tìm hiểu thêm. Còn cái quần thể này đã từng là một sân vận động của thành phố. Bây giờ cũng chằng chịt nham nhở những vết đạn bị bắn. Ở đây là sân vận động trung tâm của thành phố Irpin. Bên trong này sân vẫn còn có những mấy cậu bé đang tập bóng đá. Ở đây những vết đạn đã được vẽ thành những bông hoa. Phố Universytetska là một trong những khu phố chứng kiến những cuộc giao tranh ác liệt nhất ở thành phố Irpin này. Ở đây vẫn còn rất nhiều những cái tòa nhà bị bốc cháy, bị phá hủy. Tuy nhiên là những tòa nhà này cũng đang dần được tu sửa lại. Ví dụ như tòa nhà cao tầng này bị hư hỏng khá nặng, nhưng bây giờ người ta cũng đang tiến hành tu sửa và chỉnh trang lại.
Khu nhà chung cư này khá là đẹp và mới, tuy nhiên cũng bị ảnh hưởng. Và trên các bức tường thì toàn nham nhở những vết đạn bắn. Bây giờ người ta di rời hết dân cư ra để tu sửa lại. Và đây là khu vực xảy ra những trận đánh ác liệt nhất ở thành phố Irpin. Ở xung quanh đây rất nhiều nhà cửa bị hỏng hóc, bị cháy. Còn thành phố này vẫn tạo cho ta cảm giác cái gì đó rất là trống vắng và có gì đó thậm chí là hoang vu nữa. Nhà này bị trúng rất nhiều đạn, loang lổ những cái đạn trên bức tường. Bây giờ chúng ta đang tiến gần tới cuối thành phố. Đó là biên giới giữa thành phố này và thành phố Kiev. Hai bên đường phố này có những rừng thông tuyệt vời, rất là đẹp. Và trên con đường này là có một nơi trưng bày khá là thú vị về cái cuộc chiến tranh này. Đây là những chiếc xe đã bị hỏng, đã bị cháy trong cuộc giao tranh diễn ra ở thành phố gần đây. Đây có đủ loại xe, xe tải cũng có, xe con cũng có. Và đấy chính là những chiếc xe mà chúng ta đã nhìn thấy trong cái bức tranh rất là kinh hoàng về các trận chiến ở khu thành phố Irpin này và thành phố Bucha. Chiếc xe này bên trên thân vẫn còn lỗ chỗ những vết đạn bắn. Đây những gì còn sót lại của các cuộc giao tranh. Nói chính xác hơn, đây là một phần của những gì còn sót lại. Và bây giờ chúng ta vẫn đang ở cái nơi tiếp giáp giữa thành phố Irpin và thủ đô Kiev. Có thể nói đây là cửa ngõ của thành phố Irpin. Bên cạnh đây là những khu dân cư đầu tiên của thành phố này. Hai bên rừng vẫn là những cái đống xe đã bị cháy, đã bị phá hủy trong cái cuộc giao tranh đó, chứng tỏ là cái khu này đã từng xảy ra những cuộc giao tranh, những chiến đấu rất là ác liệt. Bên cạnh đây là toàn là rừng thông. Còn đây là cái khu nhà ở đầu tiên của cái thành phố Irpin này. Chúng ta sẽ vào đây xem một chút. Những khu nhà này cũng bị phá hủy nặng nề trong cuộc giao tranh và bây giờ đang được tái tạo lại. Khu này đang được xây dựng lại
Ở khu này các cửa kính cũng bị vỡ hết. Và họ cũng đang sửa lại. Khu này ngày xưa chắc chắn là một khu dân cư rất là đông đúc và nhộn nhịp. Nhưng bây giờ không có một ai hết. Chỉ là một cái công trường xây dựng. Và dưới đây có một cái hầm chiến đấu của quân đội. Đây này, chúng ta đang ở bên cạnh dòng sông cũng tên là Irpin, giống tên thành phố. Và ở đây đã đánh dấu một cái sự kiện khá là quan trọng trong cái thời gian đầu của cuộc chiến tranh. Đây là cây cầu nối thủ đô Kiev với thành phố Irpin, bắc qua con sông Irpin. Và để ngăn cản bước tiến của quân đội Nga, thì quân đội Ukraine đã cho phá hủy cây cầu này. Nhưng bạn thấy thì cây cầu bị phá hủy này vẫn còn tồn tại. Đây là toàn cảnh cái cây cầu cũ bị phá hủy. Vẫn còn nguyên hiện trạng của nó. Còn ngay bên cạnh kia các bạn thấy là các công nhân đang xây dựng một cây cầu mới bắc qua con sông này. Xây chắc đã khoảng được 2/3 rồi. Đây là một góc thành phố Irpin. Ở bên kia cũng là những người đang sửa lại một căn nhà bị phá hủy trong một trận giao tranh. Đây là cửa ngõ thành phố và những cái công trình, những căn nhà ở đây thường là bị hứng chịu nặng nề nhất. Đây là bên trong một căn hộ. Những gì còn động lại ở đây, tủ quần áo cũng còn nguyên ở đây, mà căn nhà này đã bị hỏng nặng hết rồi, phá hủy hẳn hết. Mà tuy nhiên căn nhà này đã bị phá hủy gần như hoàn toàn. Còn bên đường này có bức tượng của chiến sĩ Xô Viết. Cái tên ở đây không còn nữa, chắc họ phá đi rồi. Ở sau là tấm này cũng toàn vết đạn nham nhở đây. Cái này là cái nhà thờ khá là đẹp nhưng mà cũng bị ảnh hưởng. Trên cái bãi bê tông này đã từng là một cái nhà thờ nhỏ hơn cái nhà thờ bên cạnh ở đây. Vì những nhà thờ nhỏ này đã bị hỏng, phá trong cái cuộc giao tranh đó. Còn nhà thờ này thì cũng bị ảnh hưởng, bạn thấy bị bắn phá, rất nhiều vết đạn. Cạnh nhà thờ này là một cái cửa hàng, một cái nhà nào đó cũng bị cháy rụi.